Biswaroop Chowdhury is also known by many as an expert in helping diabetes patients. He trained in postgraduate studies in diabetes education in Belgium, while also being certified by the Cleveland Clinic in the United States in diabetes. Arriving in Vietnam 3 years ago, Dr. Chowdhury collaborated with the Bimemo Consultant Healthcare Center under the Research Institute of Complementary Health Science to organize a program called 72 Hours Diabetes Cure Tour. According to the International Diabetes Federation or IDF, there were around 5.3 million cases of diabetes in Vietnam in 2015, putting Vietnam among the top 10 countries in the world in terms of diabetes prevalence. Based on the 72-hour Cure Diabetes Type 1 and 2 book of Dr. Chowdhury, the 72nd Diabetes Cure Tour was developed by Dr. Nghiên in 2015 and has brought tremendous changes in the life of thousands of participants. Many people from different backgrounds have joined the 72-hour tour, including people working in the medical industry. Chương trình này thì tôi đã tham gia tích cực và kết quả là vượt quá sự mong đợi của tôi. Ngày đầu tiên buổi sáng sớm tôi đo chức ăn là 254, ngày hôm qua là 255 thì sáng hôm nay là 196. Và ngay tối hôm qua thì nó cũng xuống còn 163. The concept of whole plant-based diet is using only food that come from the plant, and it will be served in the same form without cooking it. A menu with full of fresh fruit is considered as a diabetes-friendly diet. Cái đậu này là mình phải ngâm qua 4 tiếng, rồi sau đó cái đậu xanh này là coi như là mình ngâm 8 tiếng, mình không phải luộc khắp gì hết. Tại vì mình ăn như thế này thì nó đủ dinh dưỡng và nó rất là tốt. Joining the program as a patient and witnessing its effectiveness for his health, Hồ Thanh Hóa wished to expand the program so more people can access the treatment. He was seriously ill and could not live without medicine, but thanks to the whole plant-based diet by Dr. Chowdhury, he is now living healthy. Chính là thay lời cảm ơn thì tôi và chồng tôi cũng đã tổ chức đứng ra đăng cai và tổ chức một cái lớp cho nơi mà tôi công tác lâu năm đấy, ở trên Đắk Lắk. Đấy, khoảng 130 người bệnh nhân tiểu đường và nhiều bệnh khác, nhiều bệnh gút, rồi những người bị xơ vữa mạch vành rồi các ráp, thì hiện nay những người đấy đa số là người ta kết quả rất tốt. Nếu như người ta tuân thủ chuyện ăn uống theo phương pháp này thì người ta tiến triển tốt và rất phấn khởi. Thì cái đấy là cái điều mà tôi đã gửi lời cảm ơn đến thầy Vi. Tôi rất là cảm động, tại vì giống như thầy cứu lại ông xã tôi lần thứ hai. Tại vì tôi tuyệt vọng không thể nào chữa hết cho bệnh cho chồng, nhưng mà đến giờ thì tôi rất cảm ơn. By joining the 72-hour diabetes cure tour, these patients have improved their health greatly, which enables them to enjoy and contribute such good things to our life. So in our Talk Vietnam studio today, we're also very lucky to have an honored guest at the Bimemo Healthcare Consultant Center. Her name is Nguyễn Hoàng Anh. She's also known as Julia Nguyễn, and she is one of the person who's been able to take Dr. Chowdhury and formulate together with him a program here in Vietnam for diabetes patients and those hoping to change their lifestyles for better health. So let's welcome Ms. Nguyễn Hoàng Anh. Em cảm ơn chị Hoàng Anh đã tham gia chương trình ngày hôm nay ạ. Vì sao chị đã biết đến thầy bác sĩ Chowdhury ạ? Cách đây 4 năm tôi có gặp được tiến sĩ Biswaroop ở tại một cái buổi trao kỷ lục, bởi vì ông là tổng giám đốc tổ chức kỷ lục châu Á. Và khi tìm hiểu và tôi hiểu được cái lợi ích của phương pháp này thì tôi quyết định là qua Ấn Độ để học. Và sau khi học thì tôi thấy rằng là nó rất là giá trị và nó mang đến cái lợi ích cho mọi người. Thì tôi bắt đầu đưa cái chương trình đầu tiên vào Việt Nam vào tháng 5 2014. Trong thời gian đó chị đã học được những gì và bản thân chị đã thực hành những gì chị đã học như thế nào đối với cuộc sống của chị? Trước kia tôi cũng là một người rất là nhiều bệnh, viêm xoang, đau dạ dày, rồi nói chung là những cái bệnh rất là phổ biến của mọi người.
Thì khi tôi áp dụng theo cái phương pháp này và những cái gì mà do tiến sĩ Biswaroop chia sẻ, chỉ sau khoảng 3 tháng áp dụng theo cái phương pháp này thì tôi thấy hầu như những cái bệnh của tôi nó hết. Và cái thứ hai nữa là trong quá trình tôi tổ chức những cái chương trình đào tạo của tiến sĩ ở tại Việt Nam thì cái phản hồi của học viên, ví dụ như họ gửi về những cái email cho chúng tôi là họ những cái bệnh họ được chữa khỏi hoặc là họ có thể giảm cân một cách rất là an toàn và họ luôn cảm thấy tràn đầy năng lượng. Thì chính vì những cái lợi ích của cái chương trình đó thì nó đã giúp cho tôi hiểu được rằng cái phương pháp này nó không phải chỉ đơn thuần là lý thuyết và có thể áp dụng được cho tất cả mọi người. Và chính vì cái điều đó thì tôi tiếp tục nghiên cứu, thậm chí là tôi tìm hiểu cả rất là nhiều những cái kiến thức của những cái phương pháp khác để mình có cái sự đối chiếu, cái sự so sánh và mình lấy những cái ứng dụng nào mà nó tốt nhất để có thể phù hợp với lại văn hóa và thói quen của người Việt Nam. What did you think about conducting a course in Vietnam? We have thousands of patients who have been treated, who have been trained, not just for themselves. We have certified diabetes educator. First they became patient, they got cured, then they got the training, then even they are trained in a way that independently they can handle the patient. So that has already started in Vietnam as it is there in India. Trong tháng 11 vừa qua thì chúng tôi đã tổ chức tốt nghiệp khóa đầu tiên, khoảng 30 thành viên. Thì trong 30 thành viên đó có những người là bệnh nhân tiểu đường, có những người cũng không phải là bệnh nhân tiểu đường nhưng họ có một cái đam mê về sức khỏe và mong muốn đi giúp mọi người thì chúng tôi trang bị thêm cho họ những kiến thức chuyên sâu hơn, rồi những cái công cụ để họ có thể đi giúp những người khác. Ví dụ như là đơn thuần chỉ là tư vấn thay đổi cái cách ăn uống hoặc là có những cái suy nghĩ tích cực và những cái tập thể dục hàng ngày thì những cái người đó họ rất là cần một cái sự động viên, đồng hành. Thì chúng tôi nghĩ rằng nếu chúng tôi có càng nhiều những cái chuyên viên này thì cái việc lan tỏa nó sẽ càng nhanh hơn và đó là điều chúng tôi rất là mong muốn. Trương Thị Bạch Liên was diagnosed to have diabetes in 2004. 4 years later, she had a heart attack, which also led to her paralysis. The old woman never thought that her condition could be as good as it is now, when she can even go for shopping by herself. Liên used to have to take 16 pills per day for her treatment, but thanks to the whole food plant-based diet, her condition has improved significantly. Sau cái hành trình đó thì khi thầy bỏ cái thuốc huyết áp á, là áp huyết tôi ổn định 12/7. Cho tới bây giờ là 3-4 tháng sau tôi đo cũng vậy. Dần dần trong vòng 6 tháng là phải nói rằng cái đường huyết nó ổn định. Nhưng mà cái hay á, là mình kiên trì mình ăn thì dần dần cái cơ thể mình làm như thanh lọc, mình phục hồi. Tôi cảm thấy tôi có một trái tim khỏe. Tôi có một cái đầu tỉnh táo. When Lương Đức Sơn, a businessman, learned about the 72-hour diabetes cure tour by Dr. Chowdhury, he was seriously ill that he could not even walk downstairs. He attended the event, but with little belief it would make a difference. But the 71-hour tour has completely changed his life. Sức khỏe rất là tốt. Ví dụ như tôi có thể đi công tác, đi làm việc ở dưới quận 1, cách đây khoảng 12 cây số. Nếu mà có xe thì tôi đi xe về, mà không là đi bộ về. Không sao hết ha, rất là bình thường. Xong rồi nếu mà từ sân bay về đây khoảng 5 cây số xuống thì hồi xưa là mình phải đón xe về, nhưng mà thấy có vẻ như không cần thiết lắm, nên mình chạy bộ với nhau luôn. Những cái thói quen vận động đó nó làm cho mình biết được rằng là mình đã rất là khỏe. Those are two of many diabetes patients that received positive results after joining Dr. Chowdhury's 72-hour diabetes cure tour. Trước đây đó thì nói chung là tôi có nhiều cái căn bệnh lắm. Cái cơn đau rồi là không thể nào mà chấm dứt được. Ăn uống thanh lọc cơ thể, rồi từ đó về tôi duy trì. Thì ngày hôm nay cái đường huyết và tất cả những cái căn bệnh của tôi là nó sạch hết. Rất là lạc quan. Và cứ hàng ngày cứ tập thể dục rồi phơi nắng rồi trồng rau. Until now, 16 diabetes cure tours have been held with the participation of about 1,000 patients.
the whole food plant-based diet by Dr. Chowdhury has not only brought positive impacts to many diabetes patients. For them, this is a new way of living. We just watched in this previous report, we learned about the 72-hour program in order, a diabetes tour in order to cure diabetes. Tell us a little bit about, what is the main purpose of this this program and what is the science behind it? The first thing, the main purpose, which I would like to share through this channel, diabetes is not a disease. It just means high level of sugar in the blood. That is called diabetes. And if it is so, this can be corrected within 24 hours. Sugar is high in the blood. You make it low, diabetes is gone. But in our diabetes tour, we take 3 days because not just our goal is to make the sugar level, correct the sugar level, we have to make them understand why it happened and how to keep it at a correct level. And they understand the science behind this whole thing. The science of the diabetes, science of the body, science of the food, and how the food interact with the body. Yeah. So once they understand it, I want to equip them that once they go back home, they should not be dependent on any doctor. They should not be dependent on our team or Bimemo team. They should be on their own. How is it teaching in Vietnam, alongside other places that you visited? I know you've been to many other places in the world. I see that here the students, they are craving for new knowledge, right? So they are investing more in learning new things. In other countries, the people of the similar age group, they are more focused towards spending money in buying something which are in physical nature. But here, the trend is they buy something which is a kind of education, which can enhance investment. Right? Even I've seen people, students, they borrow money to learn. So that is something amazing which I see here. That's something inspiring. That compels me and that motivates me to spend more time in Vietnam in comparison to any other country or any other place. Em có được biết rằng là thầy thì sử dụng những cái phương pháp của thầy không những là chỉ để chữa bệnh tiểu đường mà còn để có thể phát triển và giúp người cải thiện cuộc sống cũng như là sức khỏe cũng như là nói đến những cái bệnh khác nữa. Thì trong tương lai trung tâm mình có dự án hay có chương trình để mời thầy quay lại và dạy về những cái mảng khác không ạ? Một cái điều mà chúng tôi rất là trân trọng và quý mến tiến sĩ Biswaroop đó là ông dành rất là nhiều thời gian cho Việt Nam. Mục tiêu của chúng tôi là làm sao mà trong một cái thời gian sớm nhất có thể giúp được càng nhiều người càng tốt để thay đổi lối sống và chữa được những cái bệnh về mãn tính như là tiểu đường, huyết áp, tim mạch ví dụ vậy. Thì trong thời gian tới thì chúng tôi cũng có một cái chương trình thứ hai sẽ triển khai, đó là tôi gọi nó là Be Young Again, có nghĩa là tìm lại tuổi thanh xuân. Mục tiêu của chương trình thì thật ra nó cũng giúp cho người ta có một cái sự thay đổi tích cực về tư duy, về cách ăn uống cũng như là lối sống, nhưng mà nó không thiên quá vào vấn đề là chữa bệnh, bởi vì chữa bệnh thì chúng tôi đã có chương trình 72 giờ rồi, còn chương trình này là để làm sao gần như là giúp mọi người ngăn ngừa bệnh cũng như là thay đổi được cái lối sống. Cảm ơn chị Hoàng Anh rất nhiều đã dành thời gian đến với chương trình, và cũng muốn gửi đến chị lời cảm ơn đã mang đến cho Việt Nam cũng như những học viên ở Việt Nam những cái chương trình rất là thú vị của thầy. Xin cảm ơn chị. I understand that you are now associated with the Asia Book of Records. Tell us about this. I'm the chief editor of Asia Book of Records. So one of my job is to find the best of Asia and recognize as a Asia Book of Records. So that way I get an opportunity to meet some people who have done extraordinary work in their life, and I get inspired by talking to them, by knowing about them, and then those stories I try to share with the people around me so that they also get inspired that we can do wonderful things in our life. Yes, wonderful. Tell us about some of the examples of the amazing people that you've met. Obviously, these are people who've kind of excelled in one kind of particular task or particular feat. Yeah, among many of the things, I will name only first one person. She has memorized the entire dictionary.
Wow. Entire dictionary, Oxford Dictionary. Oxford Dictionary. Yeah. Incidentally, she's my wife. So. Oh, wow. That's amazing, the story of your wife, and obviously all of the amazing people you've met. You are obviously a power couple in memory. So these kind of achievements are there, that a common man with a common skill, but with extraordinary understanding about the brain, can achieve something which seems to be extraordinary for the rest of the world. But the simple thing is that anybody can duplicate it once they apply the brain in the same manner as somebody else has done. Do you think in the future you'll kind of try to maybe conquer another record? In my case? Yes. Yeah, in my case, rather than conquering any record, I would like that my students, I should be called as a teacher with maximum number of record holder as a student. Yes. Yeah. That is my aim. That's a new record to aim to have the most number of students with records. Yeah, or most number of diabetes patient who got recovered from diabetes. Yes, who was able to cure themselves within 72 hours. Empowering people so that they can take care of themselves. Yes, wonderful, wonderful goal. And I hope you the best of luck in achieving that goal. And thank you so much for joining us here on Talk Vietnam, for coming to Vietnam to share your advice. And we hope to welcome you back many more times. Thank you, my pleasure. Thank you very much, Doctor. And that wraps up this edition of Talk Vietnam with Dr. Chowdhury on ways in order to improve your mind and your body. We hope you've been inspired in order to take the initial steps in your lifestyle in order to improve your health and your daily life. Thank you very much for joining us, and we'll see you more next time here on Talk Vietnam. Goodbye for now.